thích uống rượu. Oh my God. Và tớ thích uống cà phê cũng như là ngửi mùi cà phê. Nhưng mà dạo này tớ lại rất ít uống cái đấy. Tại vì rượu á thì tớ đang cai rượu rồi. Chắc nó phải vì nghèo quá. Tôi tốn gần 100.000 để mua cái chai rượu. Tôi nốc một chai một đêm mà tôi hết thôi. Cho nên là tóm lại thì tôi cai rượu để mà tiết kiệm tiền. Nhưng mà tôi nói tôi cai rượu đúng không? Nhưng tôi còn bia mà. Còn người ơi. Oh my God. Nhân dịp đi cai quay trở lại với debut. Nhà có sẵn bia. Bia là mẹ với bố mua. Hoặc là tách bia của bố tặng. Đó. Cho nên tôi uống free rồi. Còn rượu là tôi nghèo rồi tôi không mua được. Ủa? Gì đó? Không có rượu thì có bia. Nào. Tôi rõ ràng tôi cai rượu. Đúng không? Chứ tôi đâu nói tôi cai cồn.